Ok, xin chào các bạn, tên mình là Hoàng Minh Thiện đến từ Trader Việt Nam. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi video của mình dạo gần đây nhé. Các bạn hãy giúp mình like cũng như là subscribe giúp cái kênh của mình để mình đạt nút bạc trong YouTube giúp mình nhé. Rồi ok, hôm nay trong cái video này thì Thiện sẽ cùng các bạn sẽ nghiên cứu cái cách làm sao để vay tiền ở trong cái BNB hoặc là các cái sàn khác. Thì cái cơ chế vay và cho vay ở trong các sàn thì nó khá là hay. Nó sẽ hỗ trợ các bạn rất là nhiều trong lúc mà bạn đòi vốn hoặc bạn khát vốn. Nghĩa là khi mà các bạn đã lỡ mua những đồng coin kia rồi ở trên support rồi, nghĩa là mua không đòn bẩy nhá, mua xong rồi thì các bạn thấy có những đồng coin khác rất là ngon mà chắc chắn nó sẽ tăng hoặc là sẽ giảm hoặc là như nào đấy, thì các bạn sẽ cần vay một số vốn để cần gấp hoặc dùng gấp, thì các bạn có thể sử dụng cái cách này của mình để hướng dẫn ha. Mình hướng dẫn thì các bạn sẽ làm theo ha. Thì cụ thể chi tiết thì mình sẽ hướng dẫn ở trên sàn Binance, thì còn ở các sàn khác thì nó tương tự như vậy thôi chứ không có khác gì nhiều cả. Ok không nào? Thì cách mà chúng ta vay tiền thì chúng ta sẽ phải hiểu đơn giản là chúng ta sẽ cần một cái gì đấy ghi quý vào, là giống như vay ngân hàng vậy đó. Thì muốn vay cái gì để phải đưa thế chấp đất hoặc là nhà hay là xe vào, đúng không, chúng ta mới vay tiền ra. Thì bên này cũng vậy, thì các bạn sẽ cần phải có một số coin trước hoặc là có cái đồng hoặc token gì đấy gửi vào, rồi chúng ta sẽ vay ra thì có thể là các bạn sẽ vay đô hoặc là vay đồng coin tùy các bạn, thì vào phong cách các bạn dự đoán thị trường thấy như nào mà chúng ta sẽ tính toán ha. Rồi chúng ta sẽ đi sâu vào cái vấn đề về vay và cho vay này như sau. Nhìn màn hình nhá. Đây là sàn Binance. Sàn Binance thì các bạn đều biết rằng là hiện tại thì trên này nó có hỗ trợ với margin. Đây mình sẽ chỉ vào chỗ ví đây này. Thì các bạn sẽ để ý thấy là có cái tổng quát ví này. Đấy, fiat support nó là cái ví mà nghĩa là chúng ta sẽ mua bình thường thôi, mua bình thường bên ngoài thôi. Còn cái ví margin là chính là cái ví chúng ta sẽ vay ở trong cái ví margin này. Còn ví future này là cái ví về đánh đòn bẩy về liên quan đến x bao nhiêu lần đó, 20-30 lần hay 100 lần đó, đòn bẩy hợp đồng tương lai đó. Cái margin và cái future này thì bản chất của nó khá là giống nhau để dùng đòn bẩy, nhưng mà trên margin thì thường là tối đa x5 thôi. Còn bên future thì thường là có thể tới x150 cơ. Rồi chúng ta sẽ tìm hiểu sâu về chỗ margin này nhá. Và bấm vào margin này. Có nhiều cái để đi thẳng vào margin theo thông qua trực tiếp từ cái màn hình trade, tức là có thể từ màn hình trade bên này này. Đây. Nghĩa là để từ vào cái margin thì các bạn có thể vào hai cách, vào từ bấm vào trực tiếp ở chỗ ví này, vào thẳng vào margin. Hai là các bạn cũng có thể là trực tiếp ở trên này, có cái cross và insulate vay ở đây. Đây. Insulate hiện tại đang cho x10 này đối với Bitcoin. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ giải thích cái chỗ insulate và cái cross trước để cho các bạn hiểu rõ nhé. Cái cross này nó là gì? Có nghĩa là cross nó là cái chung. Cái chung có nghĩa là ở đây danh sách ở đây rất là nhiều đồng coin này. Thì có nghĩa là bạn sẽ được phép, được quyền gửi tất cả những đồng coin các bạn đang sở hữu từ ở phía bên ngoài ví giao ngay ấy, là ở ví bên ngoài support này, gửi vào đây để làm tài sản thế chấp. Đó, thế chấp. Khi bạn thế chấp tiền vào đây tất cả những đồng coin dạng này, rất nhiều dạng coin nhé, ở trong này có tận 6-7 trang gì cơ, thì mình có thể gửi rất nhiều đồng vào đây. Khi gửi vào đây rồi thì chúng ta sẽ được phép là chúng ta sẽ được vay ở đây này. Thì người ta cho phép chúng ta vay rất nhiều loại đồng coin này. Bạn gửi đồng gì vào cũng có thể vay được tất cả những đồng khác vào đây ha, rất nhiều đồng nhé. Bên cạnh đấy thì đa phần anh em vào đây vay thường họ sẽ vay đô thì các bạn sẽ thường là vay là USDT hoặc là BUSD đấy nhá. Thì chỉ vay hai cái dạng này thôi là hợp lý nhất. Phí nó rẻ chứ không có đắt đâu. Cái phí của cái con này hiện tại là tính theo giờ là tới là 0,00375% một giờ. Tính ra nó nhỏ chứ nó không nhiều đâu, nên nếu bạn vay tầm 10.000 đô thì một tháng thì bạn chỉ mất khoảng tầm 100-200 đô thôi chứ không có nhiều. Tính ra là cũng rất rẻ nhá. Đó. Thì các bạn vay thì đầu tiên là chúng ta sẽ phải làm một cái bước đơn giản là gửi tiền vào ha. Đó là cái chỗ cái cross chung mình nói đây nhá, là gửi toàn bộ những cái đồng coin mà nó cho phép gửi vào đây để làm tài sản thế chấp. Ok ha. Rồi sau đấy chúng ta có thể vay bất cứ đồng nào ra trong cái danh sách nó cho vay. Nhưng insulate thì khác nhá. Insulate thì có nghĩa là bạn gửi cái gì vào thì bạn mới được vay cái đấy. Có nghĩa là đây này, nó sẽ chia ra từng cái. Ví dụ như Neo sẽ cho x10, nhưng mà Xem thì chỉ cho x3 thôi, và Nano thì x5. Thì có nghĩa là gì? Có nghĩa là nếu như bạn muốn vay ở trong cái này x10 này thì bạn phải gửi Neo vào hoặc là gửi USDT vào. Nếu bạn gửi một trong hai cái này vào, nghĩa là Neo hoặc là USDT vào trong cái phần chỗ này bấm vào chữ chuyển này thì bạn chỉ được phép là chuyển Neo hoặc là chuyển USDT vào thôi. Nghĩa là tài sản nó nhận thế chấp thì chỉ là USDT hoặc Neo. Sau đấy bạn cũng được phép là vay là Neo hoặc là USDT thôi. Nghĩa là chỉ là gửi Neo vào và vay USDT, hoặc là đưa USDT vào là gửi vay Neo, đơn giản vậy thôi. Bên này tương tự là như vậy. Và insulate nó là cái tài sản thế chấp cố định, là một cái gì đấy chứ không phải là cái gì cũng được. Nó khác nhau ở chỗ đấy nhá. Đấy. Cho nên là có một số con mà
ở bên cái Cross thì nó không có, nó chỉ cho bên Insulate thôi. Đó. Cho nên là chúng ta phải ví dụ như là con BZRX nha, BZRX đây này, cặp trên này này là nó cho vay ở trên này. Đó, USDT, BUSD và BTC. Nhưng mà bên Cross thì nó sẽ không có đâu. Này. Thấy không ạ? Đó, thì có một số con thì chúng ta phải bắt buộc phải vay ở bên Insulate, còn một số con chúng ta sẽ được phép vay ở trên Cross. Các bạn đã hiểu cái Insulate và Cross rồi đúng không ạ? Bây giờ chúng ta sẽ học cách vay nhá. Thì khi các bạn gửi tiền vào đây hoặc là gửi Bitcoin vào đây hay là gửi bất cứ con gì vào đây thì chúng ta sẽ gửi xong vào chúng ta sẽ vay như thế nào? Đây, mình sẽ chuyển nhá. Mình sẽ chuyển ví dụ như là có con mình có một chút con 1 inch đi, sử dụng con 1 inch đi, có 14 con đi. Thì mình sẽ gửi từ ví support sang nhé. Thì mình sẽ gửi 14 con. Gửi từ bên ví support vào ví Cross margin. Đó, gửi 14 con vào. Khi mình gửi vào đây rồi thì thế chấp đây khoảng tầm 258 đô. Đây. Đó. Tổng nợ này. Cái nợ là chắc là nợ do lần trước mình vay mình chưa trả nợ của BNB. Rồi, ok, kệ đó nhá. Thì khi mà gửi thế chấp vào đây rồi thì mình sẽ làm gì để vay? Mình bấm vào đây này. Gửi vào đây là cái số tiền là 1 inch là đây nhá, 1 inch này. Thì chúng ta sẽ vay, bấm một chữ vay ở đây, bấm một chữ vay đây, như nhau hết vì Cross giống nhau hết. Đây. Thì chúng ta sẽ vay như thế nào? Chúng ta sẽ được phép là vay tất cả đồng coin ở đây hoặc là vay USDT. USDT bấm vào đây này. Thì chúng ta sẽ được vay theo phần trăm này, hoặc là chúng ta thể tự gõ số ở đây. Ví dụ mình vay 200 đô thôi, bấm vào đây. Thì đây là lợi nhuận này. Đây là cái tiền lãi suất mình phải trả theo giờ này. Đó. Mình bấm xác nhận vay, được chưa? Thì nếu mình đã vay xong là 200 đô. Mình đã vay 200 đô vậy trong cái này mình đã có 200 đô ở đây này. Trong cái margin có 200 đô ở đây. Bây giờ nếu như mình muốn dùng á, mình muốn dùng 200 đô này mình để mình đầu tư á thì chúng ta sẽ làm như nào? Có hai kiểu nhá. Một là các bạn có thể rút ra sang ví. Các bạn có thể chuyển cái này sang ví support rồi sau đấy bán đi 200 đô đấy. Ví dụ như là hiện tại là mình sẽ chuyển cái 200 đô đấy ra phía ngoài support, sau đấy mình bán 200 đô ra mình tiêu Việt Nam đồng. Đây là một cách để sử dụng, tức là cần gấp 200 đô thôi, chỉ cần vay như vậy thôi. Thì mỗi một thời gian mình phải trả cái con phần lãi thôi chứ không mất cái gì cả. Đấy. Nhưng mà còn nếu như bạn mà muốn dùng 200 đô để đầu tư thì các bạn nên làm thế nào? Đây. Khi chúng ta vay xong rồi các bạn muốn đánh một con chẳng hạn như là con Solana ha. Mình sẽ ví dụ một con Solana đi, SOL. Ví dụ như Solana đang là 33 đô, ví dụ như nó giật xuống về 20 đô chẳng hạn. Các bạn đã thấy là chắc chắn là 20 đô là giá thấp. Bây giờ mình mua 20 đô, sau đấy mình lên 30 đô mình bán chẳng hạn. Thì mình sẽ có 200 đô ở đây này. Đây là support nha. Đây thì cái chỗ chúng ta vay 200 đô nó nằm ở ngay này, Cross Margin X3. Đó, Cross Margin X3 thì chúng ta sẽ có 200 đô nằm ở đây. Chúng ta sẽ vay, chúng ta sẽ mua. Xem nào, đây là 200 đô nè, giao dịch nè. F5 một cái rồi. Đây 200 đô này nhá. Sorry. Rồi, ok. Thì chúng ta sẽ vay, ví dụ như vay xong 200 đô rồi thì chúng ta sẽ mua là giá là 20 đô chẳng hạn. Đấy, là 20 đô ha. Đây vay. Đây mình sẽ mua được là 9,4 con. Hơn chứ nhỉ? 10 con luôn. Ok. Ấn mua một cái. Nếu ví dụ như chúng ta mua được giá 20 đô xong rồi đúng không ạ? Lên giá 30 đô chúng ta sẽ bán đi toàn bộ cái số Solana đấy. Thì mình cũng sẽ bán cái giá chẳng hạn như bán giá 30 đô chẳng hạn. Thì chúng ta sẽ kéo toàn bộ cái Solana chúng ta mua được chúng ta bán đi. Vậy chúng ta sẽ dôi ra phần lời đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ làm nào? Rồi xong rồi chúng ta sẽ trả, vay xong rồi đến trả đúng không ạ? Bấm vào nút vay này. Chúng ta trả nợ nhá. Trả nợ thì chúng ta sẽ đã vay USDT đúng không ạ? Đây USDT. Đây, chúng ta sẽ trả nợ. Đây. Mình chỉ trả 200 đô này cộng một chút tiền phí đó, tổng nợ đây này, nó ghi là 200 đô này. Vì mình chưa mới bấm vay liền mà chưa dùng cái gì cả nên là số nợ là số lãi chưa phải trả. Đấy, nhưng mà nếu như vay thì mình sẽ bấm trả đây. Thì mình đã trả nợ thành công. Vậy cái phần dư còn lại sẽ là phần lời. Thì cái vay đơn giản như vậy thôi. Cái cách vay đơn giản như vậy thôi, không có gì vấn đề khó khăn cả. Cái Cross và Insulate này nó y chang giống nhau, chẳng qua là cái Insulate này là thế chấp đồng gì thì chỉ vay đồng đấy hoặc là vay USDT thôi. Còn bên Cross là vay cái gì cũng được hết. Chỉ là hai cái nó giống nhau như vậy. Thì cái cách mình hay dùng mà để kiếm tiền trong thị trường này thì nó có một số cái kiểu như sau. Ví dụ như là giật râu sâu như này mà chúng ta đang thiếu tiền thì mình sẽ gửi những đồng mình mua. Mình sẽ gửi những cái đồng mình mua. Có thể là mình sẽ ký quỹ những cái đồng ở dưới này, chẳng hạn mình mua dưới này. Mình sẽ ký quỹ nó vào trong cái margin và sau đó mình vay một phần nhỏ thôi. Thế đa phần là mình khuyên mọi người là không nên vay tất cả. Ví dụ nó cho vay 100.000 đô
thì các bạn nên chỉ vay khoảng tầm 30.000 hoặc 50.000 thôi. Đừng có vay nhiều quá. Vay nhiều quá khi mà nó lớn mà chia 2 chia 3 thì các bạn sẽ bị cháy, mất đi cái thế chấp đấy. Thì giống như ngân hàng thôi. Các bạn đưa nhà các bạn 5 tỷ vào để vay 10 tỷ ra, vay 5 tỷ hoặc là 6 tỷ ra mà các bạn xài hết không có tiền trả lãi, thì khi mà giá nhà nó tụt xuống thì ngân hàng nó siết nhà luôn. Cho nên là trong này nó cũng vậy, các bạn thể chấp coi, thì coi nếu như thị trường nó giật sâu hơn nữa, tụt sâu hơn nữa thì các bạn cái tiền thế chấp các bạn suy giảm, nó dễ bị cháy. Cho nên yêu cầu mình khuyên các bạn là thế mua để vay ít thôi, đừng vay toàn bộ ha, vay ít thôi chứ không nên là all in toàn bộ nhá. Có một số bạn này ví dụ như cho vay x10 thì các bạn gửi vào 5.000, các bạn vay luôn 50.000 ra, sau đấy các bạn đánh tầm bậy, không biết thắng hay thua chưa biết, nhưng mà nếu giật xuống một cái thì cái phần nó sẽ bị cháy đi, thì như bạn mất trắng. Cho nên là hãy cẩn thận khi sử dụng cái vấn đề vay này. Cái này dùng rất hay nhưng mà chỉ dùng khi bạn chắc chắn kèo thôi, và dùng khi mà bạn đã tính toán kỹ rồi nhá, chứ không phải làm ẩu. Ok em nào? Rồi, đây là cái mình hướng dẫn cho các bạn về cái chỗ vay và cho vay. Thì bên này trả nợ của bên này cái trả nợ của thằng Insulet với lại thằng Cross nó giống nhau nhá. Trả nợ của bên Insulet thì các bạn vay cái gì trả cái đấy, nhưng mà các bạn phải vào đúng cái con các bạn gửi vào. Ví dụ như các bạn gửi neo vào thì phải vào ngay chỗ cái phần trả nợ của chỗ neo này, chuyển sang đô này mà trả, được không ạ? Đó. Còn nếu như các bạn mà gửi con Sol vào thì các bạn phải vào cái chỗ vay trả nợ này mà trả. Còn Insulet thì thoải mái hơn, cứ vay và trả nợ thì bấm hai nút trên này cho nhanh, được không nào? Vì gửi cái gì vào và vay cái gì thì trả trên này thôi. Thì đa phần khi vay thì nó sẽ hiển thị đây rõ ràng. Bên cạnh đấy thì mình cũng sẽ miêu tả cho các bạn một số phần đây các bạn dễ hiểu này. Tổng số dư ở đây này, nó sẽ là tổng toàn bộ tiền cả bạn vay và bạn gửi vào. Đó, tổng số nợ bạn là bạn vay bao nhiêu này, nó còn đây. Còn số tiền thật trong tài khoản nó nằm đây. Được chưa? Đó. Và cái lời lỗ này nó tính theo ngày, cho nên nó không được chuẩn đâu. Có ngày hôm nay vì nó tính theo một ngày mà cho nên nó không được rõ ràng là ngày hôm nay so với ngày hôm qua như nào đâu. Nó không được rõ ràng. Câu chuyện là vì là hôm nay ví dụ như nó tính từ 7 giờ sáng đến 7 giờ tối ngày mai thì nó hiển thị con số khác. Nhưng ngày mai tiếp theo thì nó lại tính từ 7 giờ tối hôm nay cơ. Cho nên là cái phần ở chỗ này thì các bạn nhìn minh họa cho nó đẹp mắt thôi. Tính chính xác thì các bạn phải lấy cái số tiền lời các bạn trừ cho cái phần này, cái phần tiền đang trong tài khoản ha. Đấy thì mới biết được chính xác là bạn đang lời hay bao nhiêu, lỗ bao nhiêu. Ví dụ như bạn gửi vào đây là 1.000 đô mà sau đấy tổng tài sản cả vay nợ tất cả mọi thứ rất là to, nhưng mà trong tài khoản này tăng lên đây là 1.200 thì bạn đang là 200 đô ha. Đó, phải xem ở chỗ này là quan trọng nhất này, chứ đừng có xem ở chỗ này hoặc là chỗ này để thủ dâm tinh thần ha. Rồi ok. Tổng quát là như vậy thôi, nó khá đơn giản, nhưng mà những bạn nào chưa biết thì cứ thử đi, có thể vay 5-10 đô hay 20 đô gì thử trước nha. Cũng nhắc luôn là ở bên Cross thì nó sẽ sử dụng BNB để làm phí, cho nên là khi mà cái tiền phí trả nợ thì đa phần là các bạn sẽ trả nguyên cái số bạn vay, nhưng mà cái tiền phí dôi thêm thì nó sẽ dùng BNB để trả phí. Khi các bạn bấm vào đây này, nút này thì bạn sẽ phải dùng BNB để trả phí. Thì đây cũng là một ý tưởng hay. Thì bạn nợ bao nhiêu đô thì nó sẽ quy ra BNB, bạn sẽ mua BNB trả vào, ok ha. Đó, còn nếu không thì các bạn cứ tắt nó đi, thì nó sẽ tiền vay cộng tiền nợ nó cộng luôn, cộng thẳng luôn cho nó dễ tính, ok ha. Tùy vào các bạn sử dụng, hai cái nó giống nhau. Rồi ok, mình là Hoàng Thiện đến từ Trader Việt Nam. Hy vọng là cái video này của mình sẽ hỗ trợ cho anh em trong cái mùa chờ đợi này. Chúng ta sẽ có thêm tiền, thêm vốn để có thể bắt những đồng coin cực kỳ đáy. Nhớ nhá, chỉ dành cho những anh em nào xác định là cái cơ hội đấy chắc ăn, và nhớ vay ít thôi nha, đừng all in có khi là cháy tài khoản để trách mình. Rồi ok, cảm ơn các bạn rất là nhiều.